Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với bản tin tổng hợp chăn nuôi cuối tuần của kênh Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển. Và ngay sau đây sẽ là bản tin tổng hợp chăn nuôi quốc tế. Sản xuất và xuất khẩu thịt heo của EU tiếp tục giảm. Số heo lái sinh sản thấp và dịch tả heo châu Phi sẽ đẩy sản lượng thịt heo của EU tiếp tục giảm vào năm 2023. Xuất khẩu sang Trung Quốc tiếp tục giảm sẽ góp phần làm giảm xuất khẩu của EU. Sản xuất thịt heo của EU giảm ở phần lớn các quốc gia thành viên EU và giảm trung bình 5,6% vào năm 2022. Các nhà sản xuất quan trọng như Đức, Ba Lan, Đan Mạch, Tây Ban Nha, Bỉ và Ý ghi nhận mức giảm lớn. Do nguồn cung heo khan hiếm, giá thịt heo của EU tiếp tục tăng ở mức kỷ lục. Điều này làm cho xuất khẩu thịt heo của EU trở nên kém cạnh tranh hơn so với các nhà xuất khẩu khác trên thị trường toàn cầu. Xuất khẩu thịt heo EU giảm hơn 16% vào năm 2022, chủ yếu đến từ việc giảm 50% xuất khẩu sang Trung Quốc, dự kiến sẽ giảm thêm 5% vào năm 2023. Mặc dù đã xây dựng được ngành chăn nuôi gia cầm đứng hàng đầu thế giới, nhưng Brazil vẫn tiếp tục rót tiền vào sản xuất ức gà nhân tạo. Thịt gà được sản xuất trong phòng thí nghiệm, đặc biệt là thịt ức, tâm điểm của một dự án mới của cơ quan nghiên cứu nông nghiệp Brazil, Embrapa. Phòng nghiên cứu heo và gia cầm thuộc Embrapa cho biết sản phẩm thịt gà nhân tạo sẽ được phân tích dinh dưỡng và cảm quan vào cuối năm nay. Embrapa cho biết động lực phía sau thúc đẩy Brazil đầu tư vào sản phẩm thịt gà nhân tạo chính là gia tăng mức dự báo về nhu cầu thịt toàn cầu cùng với thói quen ăn uống của người tiêu dùng đang dần thay đổi. Thịt gà nhân tạo là giải pháp làm giảm tác động đến môi trường khi nhu cầu tiêu thụ thịt ngày càng tăng, đồng thời giảm sử dụng các loại thuốc kháng sinh mà ngành chăn nuôi truyền thống vẫn đang bị phụ thuộc. Thị trường heo Trung Quốc vẫn thiếu vắng các trợ lực trong đà tăng giá, dù phía tiêu thụ đã có phần khá hơn. Giá heo Trung Quốc kể từ đầu tuần trước cho tới tận tuần này hoàn toàn không ghi nhận diễn biến tăng trưởng hơn trước bối cảnh nguồn cung heo dồi dào khi các công ty chạy doanh số bán trong những ngày cuối tháng. Mặc dù sức tiêu thụ trong tuần này có khá hơn nhờ phục hồi của ngành du lịch cũng như tác động của ngày lễ lớn trong năm, nhưng mức tăng trưởng chưa thực sự tương xứng với nguồn cung dồi dào hiện nay. Trung bình trong tuần này, mặt bằng giá heo hơi Trung Quốc ghi nhận giảm khoảng 2,7% so với trung bình tuần trước. Tính theo giá heo hơi hiện tại, người chăn nuôi Trung Quốc lỗ khoảng 260 tệ trên con, tương đương với 900.000 đồng trên con với heo lái tự nuôi và 475 tệ trên con, tương đương với 1,6 triệu đồng trên con với heo giống mua ngoài, tương đương mức lỗ giai đoạn tháng 3 và tháng 5 năm 2022. Tại Thái Lan, giá heo hơi nhích nhẹ trong tuần này nhờ sự tiêu thụ có chiều hướng cải thiện hơn trước dịp Tết Nguyên đán truyền thống của Thái Lan. Trong khi đó tại Mỹ, theo báo cáo tồn kho thịt đông lạnh hàng tháng, thì Bộ Nông nghiệp của Mỹ cho biết nguồn cung thịt heo của Mỹ, đặc biệt là thịt bụng, ghi nhận tăng 42%. Áp lực nguồn cung tăng khiến nhu cầu giết mổ chậm lại đáng kể trong những ngày cuối tuần này. Giá heo ở Mỹ cũng rất mạnh xuống mức thấp nhất kể từ cuối năm 2021 đến giờ, quanh mức 46,16 cent trên pound, tương đương với 24.000 đồng trên 1 kg. Nhưng ngay sau đó, áp lực đã được xoa dịu bởi do sự kỳ vọng nhập khẩu thịt heo của các nước sẽ tốt hơn, đặc biệt là tại Trung Quốc khi Hải quan Trung Quốc công bố số liệu rằng lượng thịt heo cập cảng tăng mạnh trong 2 tháng đầu năm nay. Và tiếp theo đây, mời quý vị và các bạn cùng đón xem bản tin tổng hợp chăn nuôi trong nước tuần qua. Trong quý 1, ghi nhận những khó khăn của ngành chăn nuôi trâu bò, đặc biệt là trong khâu xuất khẩu. Theo số liệu thống kê cho thấy, nhập khẩu trâu bò sống trong tuần này, Việt Nam chỉ nhập duy nhất một đơn hàng thịt bò nhập từ Úc về với tổng số lượng nhập là 2.000 con. Đây là đơn hàng nhập bò đầu tiên sau hơn 2 tháng nay. Như vậy, đối với hoạt động nhập khẩu trâu bò phục vụ giết mổ trong năm 2023, tính tới thời điểm hiện tại, chỉ ghi nhận 3 đơn hàng nhập khẩu từ Úc về với tổng số lượng 7.100 con, giảm mạnh 70% so với cùng kỳ năm trước. Tuy nhiên, kim ngạch xuất khẩu trâu bò của Việt Nam trong quý 1 cũng giảm xuống mức thấp nhất trong vòng 20 tháng qua. Sau một vài đơn hàng lớn xuất khẩu đi Mỹ vào tháng 1, thì trong tháng 2 xuất khẩu được duy nhất sang Campuchia và Vương quốc Anh. Trong đó, xuất khẩu sang Anh chỉ gồm một lượng rất nhỏ, khoảng 80 cân thịt thăn đông lạnh. Trong khi đó, đối với thị trường Campuchia, nhu cầu nhập khẩu bò giống lẫn thịt trâu bò của Việt Nam cũng giảm đạt chưa tới 15.000 USD. Đây là số liệu thấp nhất kể từ tháng 6 năm 2021 đến nay. Giá cả thị trường chăn nuôi gia cầm và heo trong tuần qua không ghi nhận nhiều biến động. Đối với mảng heo tại Việt Nam,
trong tuần qua ghi nhận sự tăng nhẹ, mức 1.000 đồng đến 2.000 đồng tại miền Bắc và miền Nam hôm 5 tháng 4, đưa mặt bằng giá chung của heo hơi miền Bắc lên mức 49.500 đồng đến 54.500 đồng trên 1 kg và miền Nam lên mức 51.000 đồng đến 53.000 đồng trên 1 kg. Đối với mảng gia cầm, tại thị trường Việt Nam, giá gà chưa ghi nhận nhiều chiều hướng tích cực trong tuần qua. Tuy nhiên, giá vịt tại miền Trung, miền Tây và miền Đông lại có chiều hướng tăng nhẹ, mức 1.000 đồng trên 1 kg, đưa giá vịt tại miền Trung lên mức 42.000 đến 47.000 đồng trên 1 kg, tại miền Đông lên mức 48.000 đến 49.000 trên 1 kg và tại miền Tây lên mức 50.000 đến 51.000 trên 1 kg. Vĩnh Long, đàn gia cầm đang tăng nhanh. Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Vĩnh Long, trong quý 1 năm 2023, tình hình chăn nuôi gia cầm thuận lợi hơn, giá cả ổn định, dịch bệnh được kiểm soát tốt, hiệu quả kinh tế đạt khá. Nên người chăn nuôi phát triển tổng đàn khá nhanh. Hiện tại, toàn tỉnh có 11,141 triệu con gia cầm, không kể vịt chạy đồng, tăng 2,9%, tương đương tăng 31.200 con so với cuối năm 2022. Và phát triển mạnh nhất là hình thức nuôi gà gia công, thị trường tiêu thụ sản phẩm thuận lợi, giá cả ổn định ở mức khá cao, đem lại lợi nhuận cho người nuôi. Hội thảo thường niên triển vọng thị trường nông sản Việt Nam năm 2023. Sự kiện thường niên này được phát động từ tuần này và sẽ diễn ra ngày 28 đến 30 tháng 6 năm 2023 tại thành phố Hồ Chí Minh, gồm các phiên họp riêng biệt về thị trường các ngành. Nông sản gồm gạo, thủy sản gồm cá tra, tôm, cá nước ngọt, phân bón, chăn nuôi và thức ăn chăn nuôi. Dự kiến hội thảo về chủ đề lúa gạo sẽ diễn ra vào ngày 28, hội thảo về chủ đề thủy sản, phân bón, chăn nuôi và thức ăn chăn nuôi sẽ diễn ra vào ngày 29 và 30 tháng 6. Trước tình hình khó khăn chung của ngành chăn nuôi, các nhà đầu tư và chăn nuôi không ngừng tìm tòi phát triển, đi sâu vào chất lượng, đồng thời tìm kiếm thị trường mới. Hiện nay, tôm Việt Nam đã xuất khẩu đến 100 quốc gia trên thế giới. Năm nay, diện tích nuôi tôm dự kiến gồm 570.000 hecta, trong đó tôm sú 610.000 hecta, tôm thẻ 120.000 hecta, còn lại là tôm càng xanh và tôm khác. Sản lượng tôm đạt 1 triệu tấn, kinh ngạch xuất khẩu lên đến 4,3 triệu USD. Ngành tôm đóng vai trò quan trọng trong xuất khẩu thủy hải sản Việt Nam ra thế giới trong suốt 2 thập kỷ qua. Hàng năm, ngành đóng góp khoảng 40 đến 45% tổng giá trị xuất khẩu thủy sản. Hiện nay, Việt Nam được xuất khẩu đến 100 quốc gia, trong đó có 5 thị trường lớn gồm châu Âu, Hoa Kỳ, Nhật Bản, Trung Quốc và Hàn Quốc. Thưa quý vị, chúng ta đã kết thúc quý 1 của năm 2023. Đây là khoảng thời gian vô cùng khó khăn đối với kinh ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản. Ngày 31 tháng 3 tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức họp báo thường kỳ quý 1 và triển khai một số nhiệm vụ trọng tâm quý 2 năm 2023. Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Phùng Đức Tiến chủ trì cuộc họp. 3 tháng đầu năm 2023, ngành nông nghiệp đã chủ động phối hợp với các bộ, ban, ngành, địa phương tập trung triển khai các giải pháp nhằm ổn định sản xuất, ứng phó biến động thị trường, thời tiết, dịch bệnh, tăng cường đàm phán, mở rộng thị trường nhằm đẩy mạnh tiêu thụ nông sản. Nhờ vậy, nông nghiệp đã đạt tăng trưởng khá, tốc độ tăng trưởng giá trị gia tăng ước tính đạt 2,25%, đảm bảo đủ nguồn cung lương thực, thực phẩm, hàng hóa thiết yếu, góp phần ổn định xã hội và an ninh xã hội. Kinh ngạch nhập khẩu nông lâm thủy sản quý 1 ước tính đạt 11,19 tỷ USD, giảm 14,4% so với cùng kỳ năm 2022. Tin tức vừa rồi đã khép lại bản tin tổng hợp chăn nuôi cuối tuần của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại.